Xin chào các bạn, bên cạnh tôi đây là chiếc máy quay tầm trung của Sony nhưng nó lại được trang bị rất là nhiều những tính năng cao cấp. Và sau đây là những điều mà tôi thích nhất về chiếc máy quay này. Thứ nhất là công nghệ biến đổi ND điện tử. Thay cho công nghệ ND trồng gương trước đây sẽ bị cố định việc giảm cường độ ánh sáng vào trong cảm biến như là 2, 4 hay là 6 stop. Thì với công nghệ ND biến đổi này các bạn có thể giảm cường độ ánh sáng vào cảm biến từng chút một. Như vậy chúng ta sẽ giữ được trường nét của từng cảnh quay bằng cách khóa lại khẩu độ. Ngoài ra với công nghệ ND biến đổi điện tử này rất có ích cho việc chúng ta quay những cảnh quay mà kết hợp từ bên trong nội ra bên ngoài. Trước đây khi mà quay những cái cảnh quay như thế này với cái sự biến đổi về ánh sáng trong nội với cả ngoài trời, tôi sẽ phải gia cố rất là nhiều ánh sáng ở phía bên trong sao cho cân bằng cái mật độ ánh sáng bên trong với cả ngoài trời để quay những cảnh quay này. Và điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ cũng như là chi phí của đoàn làm phim. Tôi cũng có thể sử dụng cái phương pháp cổ truyền như là đóng mở khẩu độ để cân bằng mật độ ánh sáng từ bên trong và bên ngoài. Nhưng mà điều này sẽ làm cho thay đổi trường nét. Và tôi thấy ND biến đổi là điều thích hợp nhất cho việc này. Bây giờ tôi sẽ phóng to phần quay màn hình này lên để các bạn thấy rõ hơn về sự hoạt động của ND biến đổi. Các bạn hãy theo dõi phần ô màu đỏ đang nhấp nháy ở đây. Lúc này thì ND đang tự động cân bằng ánh sáng ở mọi góc quay để đưa về một mật độ chung. Như các bạn đang thấy thì quá trình cân bằng ánh sáng diễn ra rất mượt, gần như chúng ta không thể phát hiện ra được. Nhưng các bạn hãy lưu ý rằng cũng không nên quá lạm dụng chức năng này vì nó sẽ vô tình làm mất đi tính thực tế của không gian trong cảnh quay. Và tôi cũng muốn chia sẻ thêm với các bạn một điều thú vị về công nghệ ND này. Đó là các bạn có thể thay đổi trường nét trực tiếp trên cảnh quay của mình bằng cách là kích hoạt chế độ Auto ND. Và sau đó các bạn sẽ đóng mở khẩu độ để tạo ra những hiệu ứng thay đổi trường nét theo ý thích của mình. Ở cảnh quay này thì tôi sẽ thực hiện hai thao tác, đó là mở khẩu độ và đóng khẩu độ. Các bạn sẽ thấy rất rõ ràng việc thay đổi trường nét. Bokeh sẽ nổi ở mầm luôn. Thỉnh thoảng sẽ có một vài đoạn chuyển sáng chưa được mượt lắm. Đó là vì tôi đặt cái dải đèn LED ở hậu cảnh để các bạn sẽ thấy rõ hơn cái hiệu quả bokeh này. Có lẽ dải đèn LED đã làm khó quá trình phân tích ánh sáng của máy quay. Còn ở cảnh sau, các bạn sẽ thấy hiệu quả tuyệt đối. Đó, các bạn thấy không? Chúng ta sẽ không thể nhìn thấy được sự chuyển đổi ánh sáng, mà thay vào đó là chủ thể sẽ dần dần được nổi bật lên. Thứ hai là công nghệ autofocus. Thực sự là trước đây công nghệ autofocus trên máy quay gần như không được quan tâm cho lắm. Nhưng mà bây giờ câu chuyện đã hoàn toàn khác rồi. AF trên các dòng máy quay đã bắt đầu thông minh hơn và phục vụ cảnh quay hiệu quả hơn với độ chính xác cao ngay cả ở những cảnh quay với khẩu độ lớn và nhân vật di chuyển về phía ống kính.
Và đặc biệt với chiếc máy quay FX9 này, các bạn có thể hiệu chỉnh được tốc độ lấy nét và tốc độ chuyển nét sao cho phù hợp với cả cảnh quay của mình. Cảnh quay này tôi đã cài đặt chế độ truyền nét về thấp nhất. Máy sẽ luôn giữ nét ở bạn áo đỏ ngay cả khi bị xâm lấn hoàn toàn. Khi xuất hiện thì chế độ AF lại tiếp tục hoạt động, nhận diện mắt và khuôn mặt luôn. Tôi phải công nhận đây là một chế độ rất khôn của Sony. Còn ở cảnh quay này, tôi đã để bạn nữ áo trắng đeo khẩu trang che đi khuôn mặt của mình để kiểm tra chế độ nhận diện mắt. Đó, như các bạn thấy, tuy mắt của hai diễn viên không được to cho lắm, nhưng vẫn không thể thoát được sự nhận diện của FX9. Thứ ba, với giải Dynamic Range cao lên tới 15 cộng sẽ rất có lợi khi mà chúng ta quay ở cái môi trường ánh sáng phức tạp. Nó sẽ lấy lại nhiều chi tiết hơn cho chúng ta ở những cảnh quay có độ tương phản cao. Thứ tư là công nghệ màu sắc mới. Nếu như trước đây ai đau đầu về khâu chỉnh màu hậu kỳ của Sony FX7 hoặc là những chiếc máy quay khác khi mà quay chế độ lóc, thì bây giờ sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều với cái công nghệ màu sắc mới của Sony, đó chính là S-Cinetone. Được thừa hưởng từ Sony Vernai, với Cinetone, tông màu da sẽ sống động hơn, rực rỡ hơn, da mặt đẹp và mềm mại hơn rất nhiều. Hình ảnh ghi được ở chế độ này sẽ vô cùng nổi bật và giữ được lại rất nhiều chi tiết để phục vụ cho công tác hậu kỳ. Thứ năm là công nghệ Dual ISO. Thực ra thì cái công nghệ Dual ISO nó không còn quá xa lạ với cả chúng ta nữa. Thậm chí là nó còn xuất hiện trên rất là nhiều những dòng máy quay, máy ảnh giá rẻ. Nhưng mà tôi thật sự bất ngờ với cả cái ISO Base thứ hai của chiếc máy này. Với ISO lên tới 4000 nhưng hình ảnh ra vẫn rất là tốt. 10. Ánh sáng nến.
Thổi nến. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cuối cùng không thể không nhắc tới cảm biến full frame, bởi vì nó đem lại rất nhiều lợi thế cho chúng ta khi mà quay phim. Đó là góc nhìn rộng hơn, bokeh đẹp hơn, trường nét mỏng hơn và chi tiết sắc nét hơn rất là nhiều. Chia sẻ của chúng tôi đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn anh em đã xem video và xin chân thành cảm ơn Sony Việt Nam đã đồng hành cùng chúng tôi trong video lần này.